Chào các bác nhá. Tôi vừa mới về thêm được chục bộ start top này. Đây là cái bộ nút thôi các bác nhá, không phải Smart Key. Thì dành cho những bác mà thích cái nút này mà không thích lắp Smart Key. Chi phí nó rẻ hơn rất nhiều lắm. Bộ Smart Key loại ổn ngon ngon thì nó phải rơi vào 4,5 triệu, 5 triệu, thậm chí có bộ cả gần chục triệu, hơn chục triệu cũng có. Mà các bác nhiều người bỏ bằng ấy tiền ra lắp chỉ vì thích mỗi cái nút này thôi. Thì giờ các bác không cần phải lắp như thế nữa, lắp một cái nút này là được. Cái nút này nó thay thế ổ khóa, nó vẫn có hai mức bật điện này. Khi mà không đạp phanh, bật điện bình thường. Và khi đạp phanh là ấn nút là nổ. Tắt máy thì cũng nhấn phanh và ấn nút là xong. Cái lắp lên nó vừa tiện dụng này, mà cái xe nó trông nó sang hơn hẳn luôn khi có cái nút này. Chi phí thì thấp. Cái bộ này nó rất bền, tại vì là nó không có đấu nối gì phức tạp, không can thiệp gì vào điện của xe nhiều. Nó chỉ có lắp thay thế vào cái ổ khóa là được. Tôi lắp khách dùng cũng mấy năm rồi, chả có hiện tượng gì hỏng cả. Tại vì là nó rất đơn giản thôi, nó không có gì nhiều để mà lỗi được. Lắp bộ Smart Key thì nó còn phức tạp chút, chứ còn bộ này thì nó chỉ có mỗi thay thế ổ khóa thôi. Thì bộ nút này nó rất là đẹp, rất là tiện dụng. Lắp lên xe rất là sang. Tôi lắp cho các bác là tôi bảo hành 1 năm các bác nhá. Thật ra tôi bảo hành thì bảo hành vậy thôi chứ nó chả hỏng được đâu. Ok, thì bác nào ở Thái Nguyên muốn qua chúng tôi lắp thì cứ qua trực tiếp địa chỉ của chúng tôi ở số nhà 66 đường Việt Bắc, thành phố Thái Nguyên, cách ngã ba đường rẽ Nông Lâm 200m trên trục đường Việt Bắc. Còn các bác ở xa liên hệ mua hàng với tôi qua số điện thoại là 0367 230 230. Các bác ở Thái Nguyên mà qua tôi lắp mà ngày bận thì tối qua cũng được nhá. Tôi ở cửa hàng buổi tối tôi cũng lắp luôn, không vấn đề cả. Lắp cái này nó đơn giản, rất nhanh thôi. Xe nào khó lắm mất khoảng 1 tiếng, còn thường tôi lắp khoảng tầm 30-35 phút là xong rồi. Rất dễ thôi. Ok, thì bác nào có nhu cầu cứ liên hệ với tôi nhá.